Đánh giá bàn phím cơ không dây ACO 3084B Plus, lựa chọn hoàn hảo cho game thủ và văn phòng. Bạn đang tìm một chiếc bàn phím cơ không dây chất lượng cao, gõ sướng tay, pin trâu và kết nối linh hoạt. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng đánh giá ACO 3084B Plus, một trong những mẫu bàn phím cơ hot nhất hiện nay. Thiết kế và chất lượng hoàn thiện. ACO 3084B Plus sở hữu layout 84 phím, nhỏ gọn nhưng vẫn đảm bảo đầy đủ chức năng. Thiết kế cứng cáp, chắc chắn, vỏ nhựa dày, giúp bàn phím có độ bền cao. Keycap PBT chất lượng cao, in theo công nghệ dai súc, không bị mờ theo thời gian. Nhiều phối màu đẹp mắt, từ neon, World Tour Tokyo đến Black và Gold, phù hợp với nhiều phong cách khác nhau. Cảm giác gõ switch chất lượng. ACO 3084B Plus sử dụng switch ACO cảnh sát tùy chọn, từ Cream Blue, Jelly Pin đến Silver, mang lại trải nghiệm gõ phím tuyệt vời. Stabili được cân chỉnh tốt, giảm rung lắc khi gõ. Âm thanh gõ êm, không quá ồn, phù hợp cho cả chơi game và làm việc. Kết nối không dây và pin trâu. Hỗ trợ 3 chế độ kết nối, Bluetooth 5.0, Wireless 2.4 GHz và USB Type-C có dây. Kết nối ổn định, chuyển đổi nhanh chóng giữa các thiết bị. Dung lượng pin lớn, có thể dùng nhiều tuần mới cần sạc lại. Tính năng nổi bật. Hỗ trợ key rollover N-key để đảm bảo không bị ghosting khi gõ nhanh. Có thể thay switch nóng, hot swap power, giúp bạn dễ dàng thay thế switch mà không cần hàng. Tương thích tốt với Windows và MacOS, cài đặt dễ dàng. Nhược điểm cần lưu ý. Không có đèn RGB, chỉ có đèn LED nền đơn sắc. Chưa có phần mềm tùy chỉnh keymap chính thức, cần dùng phần mềm bên thứ ba. Trọng lượng hơi nặng so với các bàn phím cùng phân khúc. Ai nên mua ACO 3084B Plus? Game thủ, coder, dân văn phòng cần bàn phím gõ êm, độ bền cao. Người thích layout nhỏ gọn 84 phím, tối ưu không gian làm việc. Ai đang tìm bàn phím cơ không dây đa kết nối, pin trâu, dễ dàng di chuyển. Tổng kết, có nên mua ACO 3084B Plus không? Nếu bạn cần một chiếc bàn phím cơ giá tốt, build chắc chắn, cảm giác gõ tốt và kết nối linh hoạt, thì ACO 3084B Plus là một lựa chọn không thể bỏ qua. Bạn nghĩ sao về ACO 3084B Plus? Hãy để lại bình luận bên dưới nhé! Đừng quên like, share và đăng ký kênh để cập nhật thêm nhiều đánh giá công nghệ hấp dẫn.